biển Thái Bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào, lời mẹ mãi như đồng lúa chiều dị dào, tiếng ru bên thềm trăng tà soi bóng mẹ, lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu, tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ, lời ru mát mát êm như sao diều dắt ra, nắng mưa xóm chiều vui cùng tiếng hát trẻ quàng thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đau buồn phiền, ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm, tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến quàng thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đau buồn phiền, ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm, tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến. Mẹ nằm đó như gốc mai già khô nhựa sống, cành khẳng khiu không một chồi non. Hơi thở mẹ khó khăn thoi thóp, thân gầy gò sắc mặt héo hon. Mẹ nằm đó như áp thấp mùa đông kéo tới, mắt nhìn con mệt nhọc thở từng cơn, và vật vã như cây trước bão, từ hai chân người mẹ lạnh dần. Mẹ nằm đó miệng yếu ớt niệm Nam Mô Phật, tiếng thều thào Đức Quảng tàn hơi. Con ôm mẹ đớn đau bất lực, bỗng mẹ nói lạnh lên tới ngực, mẹ đi thôi. Mẹ thở hắt nằm yên nhắm mắt, mẹ đã đi rồi.
bao sớm, nuôi đàn con nay đã khôn lớn, khôn lớn rồi mẹ càng lo. Khi con đi mẹ luôn ngóng tin con có được cuộc sống yên lành, nơi quê nhà mẹ đã chăm sóc con bên mẹ tình thương ấm. Được người thân mến, con nghe mẹ con đã được người thương mến, con nghe mẹ là con đã bằng núi cao tình mẹ. Nước nào mặn bằng nước mắt mẹ hiền. Nuôi con 9 tháng 10 ngày,
để con khôn lớn bỏ mẹ mà đi. Mẹ tôi vẫn ngồi đây, mẹ nhớ về con mình. Mẹ nhắn với thằng hai, mẹ nhớ hoài thằng ba. Tụi nó đã về chưa, về với làng quê nghèo, về với tiếng âu ơ mẹ hát ngày nằm nôi. À ơi ơi tiếng ru vẫn trưa hè, đêm đêm tiếng mẹ còn ru you.
hàng tre xưa nay đã già nua, tìm lại mẹ yêu nơi làng quê, tháng năm ngóng chờ mong người con, đã lâu lắm rồi không về thăm mẹ già nơi chốn xưa. Ngược dòng thời gian bao dấu yêu xa xưa trở về, nhớ hoài năm nào mẹ gian nan dài nắng dầm sương, nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miếng ăn giấc ngủ từng đêm, những khi gió về bên nhà tranh nghèo ấm êm từng thương. À ha hàng cây ngơ ngác buồn thiu, mẹ hiền yêu ơi suốt đời con mãi luôn khắc ghi ơn mẹ cha, mãi không xóa nhòa tháng năm êm đềm sống bên mẹ.
chỗ tổ gì Yeah.
Dạ đúng rồi, hai ông bà. Dạ dạ cầm nghe. Rồi ve lại sáng bốn sáng cái nữa đi ra. Hai ông bà sáng lượt á. Dạ rồi tới tới tiếp theo. Cô đứng nhìn lên, cô đứng nhìn lên bàn thờ thôi, đứng là nhìn lên bàn thờ thôi, đừng có xá. Rồi cô xá đi con. Lòng con nghe đau xót thật nhiều, vì con biết đời con không còn có mẹ. Một bông hồng cho anh, một bông hồng cho em, và một bông hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ để lòng vui sướng hơn. Lỡ mai này mẹ hiền có mất đi, như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười, ngỡ đời mình không lớn khôn thêm, như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Mẹ, mẹ là dòng suối dịu hiền, mẹ, mẹ là bài hát thần tiên, là bóng mát trên cao, là mắt sáng trăng sao, là ánh đuốc trong đêm khi lạc lối. Ánh đuốc trong đêm lạc lối. Mẹ là non mía ngọt ngào,
mẹ là nai chuối buông câu, là tiếng dê đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vốn liếng yêu thương cho cuộc đời. Vốn liếng yêu thương cho cuộc đời. Rồi một chiều nào đó con về nhìn mẹ yêu, nhìn thật lâu rồi nói với mẹ rằng: mẹ ơi, mẹ có biết hay không, biết gì, biết là con thương mẹ không. Đóa hoa màu hồng vừa cài lên áo đóa anh, đóa hoa màu hồng vừa cài lên áo đóa em, thì xin em hãy cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi. Bài hát thần tiên là bóng mát trên cao, là mắt sáng trăng sao, là ánh đuốc trong đêm khi lạc lối. Ánh đuốc trong đêm lạc lối. Mẹ, mẹ là non mía ngọt ngào. Mẹ, mẹ là nai chuối buông câu, là tiếng dê đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vốn niềm gợi những âu sầu.
đường xưa nghe lá thu rơi, chiều nay ra đứng nơi đây, gió lạnh lùng mát nỗi nhớ. Mẹ già chưa con ngồi đếm lá rơi, đêm bao nhiêu lá mà con chưa về. Ngày xưa con bé nơi giờ, mẹ hay âu yếm bên con, mẹ bảo mẹ thương con nhiều. Thu xưa nhìn lá rơi hoài, thương con mẹ trông con về, chờ mong tin con ngày tàn, lòng đầy lỡ sầu nhớ. Bao lá thu rơi mà con chưa về, chiều nay ngồi đây lòng nhớ thương ai. Có nghe trong mắt lệ thầm còn đâu bao dấu yêu xưa, giờ nay con đã đi xa, mẹ già chưa mong con hoài. Mẹ dấu yêu, con biết nơi phương xa mẹ ngày đêm mong đợi con, những kỷ niệm ngày xưa vẫn luôn còn mãi trong tim. Những lần con ốm đau, mẹ thương con thức trắng cả đêm thơ. Con có lỗi với mẹ nhiều lắm, mẹ hãy tha lỗi cho con, hãy tha lỗi cho con. Mẹ già chưa con ngồi đêm lạ rơi, đêm bao nhiêu lá mà con chưa về. Ngày xưa con bé ngây thơ, mẹ hay âu yếm bên con, mẹ bảo mẹ thương con nhiều. Thu xưa nhìn lá rơi hoài, thương con mẹ trông con về, chờ mong tin con ngày tháng, lòng đầy lo sầu nhớ. Bao lá thu rơi mà con chưa về, chiều nay ngồi đây lòng nhớ thương ai. Có nghe trong mắt lệ thầm còn đâu bao dấu yêu xưa, giờ nay con đã đi xa, mẹ già chưa mong con hoài. Còn đâu bao dấu yêu xưa, giờ nay con đã đi xa, mẹ già chưa mong. Mẹ tôi nuôi lớn khôn con, bé
sông biển biển kêu ngài thơ âu đó bây giờ đã xa đời tôi. Và từng ngày mẹ mong mưa lớn khôn đâu rồi mà sao không nhớ quê hương, buồn rồi buồn làm sao thêm tiếng khóc ban sơ mai nó về áo con sờn dai, có ai quay về ngồi mẹ khâu chiếc áo năm xưa, chiếc áo năm xưa có ai quay về cho mẹ thấy mặt thằng con kia. Bầu trời xa xăm
hôm nay con về thăm lại mẹ yêu. Bao năm giữ người lòng con vui vui, vì nợ cuộc đời con phải đi xa. Ôi thương nhớ nhiều mẹ con bao tháng năm dài làm thân viên xưa, con vẫn không thể nào quên lời mẹ. Mẹ dạy con phải biết yêu thương, trong tim chứa đừng từ bi. Mẹ ơi, hôm nay con trở về, mẹ con đâu rồi? Chỉ còn mái nhà khói hương vương. Con hiểu cuộc đời vốn đau thương, nhưng sao tim con vẫn từng cơn ai đã một lần khổ đau xe, ai đã một lần rời xa mẹ. Giờ này con là kẻ bơ vơ, khi đi lúc về con không có mẹ lẻ loi một mình. Hôm nay con về thăm lại mẹ yêu. Bao năm giữ người lòng con vui vui, vì nợ cuộc đời con phải đi xa. Ôi thương nhớ nhiều mẹ con bao tháng năm dài làm thân viên xưa, con vẫn không thể nào quên lời mẹ. Mẹ dạy con phải biết yêu thương, trong tim chứa đừng từ bi. Mẹ ơi, hôm nay con trưa
năm xa xưa. Thương nhớ làng quê, thương mẹ mỗi mong chờ bóng con về. Thương mẹ già một nắng hai sương, con phần nghèo nên phải tha phương. Đi xa nhớ nhà, đi xa nhớ mẹ ruột đau chín chiều. Ai nhớ thương ai, riêng tôi nhớ về mẹ quê yêu dấu. Năm tháng quạnh hiu thân mẹ cánh co ngược gió sông chiều. Con của mẹ đang trẻ thơ ngây, cha bạc phần con phải bơ vơ. Liêu xiêu mái nhà, liêu xiêu bóng mẹ bạc thêm mái đầu. Nơi miền quê ngày đêm vẫn chờ tôi về khơi nguồn lửa ấm. Mẹ hiền ơi, vách lá lưa thưa chiều mưa, mẹ có lạnh lùng khi gió đông xa. Mẹ tôi lưng còng tóc bạc lòng gió muôn chiều. Con sẽ về dù trước hay sau, con vẫn là con mẹ thương yêu. Xanh xanh mái đầu lỡ thơ tóc bạc hàng viên sớm cộng tóc bạc lòng gió muôn chiều. Con sẽ về dù trước hay sau, con vẫn là con mẹ thương yêu. Xanh xanh mái đầu lỡ thơ tóc bạc hàng quyền sớm chiều. Hey.
đêm nay nhìn mưa xót xa trong lòng. Nghe tiếng mưa rơi hay dòng lệ rơi, bao nhiêu mưa đổ ngoài hiên, bấy nhiêu nước mắt mẹ hiền, đêm ngày mong ngóng tìm con. Mưa rơi ngày nào ướt đôi vai gầy, bên mái tranh xiêu gian khổ nuôi con. Mưa rơi rét lạnh từng đêm, vẫn nghe hơi ấm êm đềm, nhà mình tuy nghèo mà vui. Con đi bao năm xa cách mẹ cha, hay chăng nơi chốn quê nhà mẹ già mong ngóng ngày đêm thương con. Bao đêm trăn trở khóc thơ, đâu biết rằng bao giờ con sẽ trở về quê hương. Tháng rộng ngày dài con vận ngàn xa, bao nhiêu giọt mưa bấy nhiêu giọt dầu, như vẫn đâu đây tiếng cười con thơ. Đêm nay mưa đổ ngoài hiên, đêm nay nước mắt mẹ hiền, thương người con ở miền xa. Ngày nào ướt đôi vai gầy, bên mái tranh xiêu gian khổ nuôi con. Mưa rơi rét lạnh từng đêm, vẫn nghe hơi ấm êm đềm, nhà mình tuy nghèo. Mẹ cha hay chăng nơi chốn quê nhà mẹ già mong ngóng ngày đêm thương con. Bao đêm trăn trở khóc thơ, đâu biết rằng bao giờ con sẽ trở về quê. Ngày dài con vận ngàn xa, bao nhiêu giọt mưa bấy nhiêu giọt dầu, như vẫn đâu đây tiếng cười con thơ. Đêm nay mưa đổ ngoài hiên, đêm nay nước mắt mẹ hiền, thương người con ở miền xa. Thank you.
đạo tương. Công là tịnh tăng kỳ tăng danh di bảo Phật ân thủng thịnh thế tôn vị chứng minh hộ trường thế thể tiên nhập như những chúng sanh vị thành phần ấy tâm từ di thế hoàng ngã
ai nuôi dưỡng. Công đức sinh thành, người hỡi đừng quên. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy. Xin dưỡng đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành, vì ai mà có ta. Uống nước nhớ nguồn, làm con phải hiểu. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Thank you.
sao mẹ nặng mang nuôi dưỡng bao tháng ngày, nay con đã lớn khôn. Công ơn cha mẹ cao quý, khi còn trông nôi mẹ cha khó nhọc đêm ngày, lúc trai gió chờ trời mẹ cha nào được mai. Con lớn thành danh mẹ cha tóc đã bạc, con có nhớ ơn người để phụng dưỡng mẹ cha bao tháng năm nhọc nhằn. Mẹ cha không quan ngại, mong sao con được vui. Khi con lớn khôn mỗi lúc xa vắng nhà, mẹ cha trông ngóng từng giờ chờ tin con. Ôi tấm lòng mẹ cha cao lớn hơn biển trời, ai ơi con nhớ lời. Vợ chồng mất đi còn dễ kiếm dễ tìm, mẹ cha mất đi biết tìm kiếm nơi nào. Nên nhớ phần làm con thì luôn bao hiếu cha mẹ, để đời sau con cháu noi theo thờ cha kính mẹ mới là đạo làm. Và được sự thống nhất và cho phép của gia đình, Quốc Trạch sẽ được đại diện trên cơ sở máy tăng trà hợp 10 niên 2 sẽ đi tiếp nhận lời ca kết thuộc dụ và chi buồn trước lúc tiễn đi của người bà, người mẹ của bà Lê Thị Thị Tường hưởng chung thọ 78 tuổi về để an nghỉ cùng. Và kính thưa tất cả quý vị, lúc nào cũng vậy, người con hiếu thảo thân yêu của nguyện cầu đi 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 con thắp đèn trời cầu mong cha mẹ sống đời với con. Nhưng hỡi ơn đạo quá lây hay trên trời quy luật sanh là bệnh tử, chúng ta sanh ra hết hết rồi phải già và phải bệnh, bệnh phải tử, đó là lực lượng ngoại không cho theo chậm chạy hình thành di chuyển của một lần đền và một lần đi. Sanh chi tự vi sắp ở thác về, đó là định lực của tàu quá. Hồng trần là miền giả tạm, thiên đường mới là miền nhiệm cũ. Ngày mai để nước tương lai tốt đẹp hơn, và dù được để cho trong linh của bà được ra đi lòng thanh thản nhẹ nhàng về đó là mọi phần. Dạ Yeah.
hỏi Phật. Đây là chúc rượu thứ nhất, con sẽ được trả lời phụ nguyện thất tổ. Còn chúc rượu thứ hai, hôm nay tất cả cho con đến tập về để đóng đủ mặt, để bao đáp cho tròn câu hiếu đạo. Yeah.
mẹ. Mẹ ơi, còn mẹ trên đời như tà cây che bóng má. Hôm nay mẹ mất rồi, đã rời đời cha con. Ngày xưa con cháu khóc thì mẹ ru, ngày hôm nay con cháu khóc tiễn đưa mẹ xuống mồ. Sông sông nước chảy đá mòn, thiên thu dịnh nhiệt không còn gặp nhau. Vì kể từ giờ phút này cho đến muôn vạn ngàn sao, mẹ ơi, cây khô không thể đắp trời, mẹ già không thể sống đời giữ cháu con. Giờ để chú linh hồn của mẹ, tất cả cháu con hiền cháu thảo đầu chiếc mặt khăn tăng trắng, để rồi chúng ta ở đây tiễn biệt người bà, người mẹ về nơi cõi Phật. Con hiền cháu thảo xin dịnh biệt mẹ. Dạ, kính thưa toàn thể quý vị có khách, vì thời gian có hạn và để đi lễ phá quà, xin khép lại. Trong những ngày qua, linh cữu của người bà, người mẹ chúng con hoàn tại thương gia, thì bà con đã đến đây thắp hương tự niệm chia buồn tiễn đưa. Và giờ phút này để gia đình chúng con xin được nói đôi lời cảm tạ. Gia đình chúng con xin chân thành cảm tạ các chính quyền địa phương sở tại. Và cũng xin cúi đầu cảm ơn thầy. Thầy ơi, gia đình chúng con cúi đầu cảm ơn thầy. Vì thầy đã đại sát của người bà, người mẹ chúng con sớm được tiêu tiêu lấy miệng lạc lạc và ban phước lạc lạc cho gia đình. Và cũng xin chân thành cảm ơn tất cả quý ông bà các bác đội ngoại gần xa, người mẹ chúng con nén hương cái đưa điện lần sau cuối. Trước tấm chân tình cao cả đó, gia đình chúng con nguyện tạc giả khắc ghi. Và cũng xin chân thành cảm ơn cơ sở mai táng trà hồng 12 đã tạo đủ mọi điều kiện cho tang lễ của người bà, người mẹ chúng con trong bầu không khí gia nhân trong trọng đến giờ phút này đây kết thúc tốt đẹp. Đứng trước nghĩa tử cao cả đó, gia đình chúng con thành thật cảm ơn. Và cũng xin chân thành cảm ơn toàn thể các chú canh ba nhạc lễ cũng như là các chú canh ba nhạc tay, vì các chú canh trong ngoại ngại đường xa xa xôi nắng mưa chăm khổ đến đây để hòa quyện với gia đình để mang lại những tiếng trống tiếng cảm ơn toàn thể các chú canh đội ngũ trực quan. Vì chút lát nữa đây các chú canh vô cùng cực khổ để cho linh cữu của người bà, người mẹ chúng con được về đến đây an nghỉ cuối cùng. Yeah.
Thank you.
Trở về cát bụi, manh áo nghèo nhung gấm cũng vậy thôi. Lắm cao sang bạc tiền thay thế vì lời danh hay kiếp nghèo, rồi ngày về có mang
héo một đời hoa. Thế gian ơi sao con gian dối nhiều, khổ đau cho kiếp người, rồi cuộc đời sẽ về đâu. Lòng đất sâu chôn vùi bao oán hận, lòng đất sâu chôn vùi những niềm đau. Còn có chăng linh hồn sương khói mờ, còn có chăng bia đá khắc tên người. Rồi ngày sau ta trở về cát buồn, bao tiếng đời lưu mãi vạn đời sau. Chiếc khăn tang chỉ làm thương tiếc người phủ quanh trên mái đầu, buồn cuộc đời cát mùi tới đại hạn canh tí niên
tam họa thập tứ nhật mạng thời nhi chung. Nguyện hướng linh thừa tam bảo lực quy chí đàn tiền, thinh pháp văn kinh tóc xả bê đồ xíu xâm tịnh độ ư a ba. Sống trên đời này người giàu sang cũng như người nghèo khó, trời đã ban cho ta cảm ơn trời dù sống thương đau. Mai khi chết rồi trở về cát bụi, giàu khó như nhau, nào ai biết trước số phận ngày sau ông trời sẽ chào. Này nhà lớn lầu vàng son, này lời danh chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu sao chắc bền lâu như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lười đầu môi, cũng thế mà thôi sẽ mất ngày mai như áng mây. Sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sang giàu đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi nên nhớ cát bụi là ta mai này trông phai. Mai kia chết rồi trở về cát bụi, giàu khó như nhau, nào ai biết trước số phận ngày sau ông trời sẽ chào.